Lý do bất ngờ khiến máy bay Diamond DA-42 trở thành công cụ huấn luyện lý tưởng tại Ukraine. Chiếc máy bay nhẹ với 2 động cơ này, vốn được mua sắm nhằm phục vụ cho nhiệm vụ tuần tra biên giới, giờ đây lại trở thành một phần quan trọng trong việc đào tạo các phi công tương lai tại Học viện Hàng không Quốc gia Ukraine. Việc chuyển đổi này không chỉ thể hiện sự linh hoạt của Diamond DA-42N, phản ánh nhu cầu cấp bách trong bối cảnh xung đột hiện tại. Khi lực lượng không quân của Ukraine đang cần mở rộng và nâng cao năng lực, việc sử dụng máy bay này cho huấn luyện trở nên hợp lý hơn bao giờ hết. Diamond DA-42N với khả năng bay ổn định và dễ dàng điều khiển, mang lại cho các học viên trải nghiệm thực tế quý giá, giúp họ nắm vững kỹ thuật bay cần thiết. Hơn nữa, việc áp dụng máy bay này trong huấn luyện còn thể hiện một chiến lược phát triển bền vững, tận dụng tài sản hiện có để chuẩn bị cho tương lai, trong khi vẫn đối mặt với những thách thức không ngừng từ môi trường an ninh.